compassion. For the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sinh. Xin chiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly cố đạt lạc. Tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Blessed, noble, and perfectly enlightened. Namo Sananto Suche Doye Alahadi San Miao Samputo Xie. Namo Sananto Suche Doye Alahadi San Miao Samputo Xie. Namo Tak Dak Tha Toya Daya Alahade Tam Miao Tambo Da Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu. 我今见闻得受持，愿解如来真实义。O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shinhwa, all good known advisors, all Venerable Bhikshunis, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Nguyên Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, sư phụ sang gần,各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。Why he's harassing the Brahma now, Joseph? He challenges everyone. He's just a challenge to everyone. He loves new challenges. Okay. We're talking today is my wireless has a problem, has a connection problem here. It's probably moving. It's soft here. So anyway, if you could get me another one, I appreciate it. It's not surprising as I keep on dropping it. This is my mistake. Let's see what channel this is. 745 to 85. It's not transmitting. It's mute. Mine? It doesn't pick as much. Doesn't pick as much. Okay, fine then. Okay, let's keep it for a while. Okay, thank you. Okay, sorry about that. Okay, we are on the 21st of August in 2011 in Rosemead, California, lecturing about the Amitabha Sutra. We're on slide 393 out of 586, so 600 slides. Probably the same for the Vajra Sutra as well, maybe more.
talking about this anecdote of male and female. Just to remind you the story, especially for the new people who were here last week. There is Shariputra, which is number one in wisdom, followed Manjushri, which is number one in wisdom with the Bodhisattvas. Shariputra is number one in wisdom with the Arhats. To visit Vimalakirti, which is one of the wisest lay persons. So you have the top three people in wisdom all meet together. Cái câu chuyện quý vị, để tại vì nhiều khi quý vị tuần trước không có mặt ở đây, thì nhắc lại cái câu chuyện quý vị. Là ba cái người đệ nhất trí huệ. Thứ nhất là ngài Xá Lợi Phất, là đệ nhất trí huệ về người A La Hán, là đệ tử của Phật đó. Xong ngài Văn Thù Sư Lợi thì đệ nhất trí huệ về hàng Bồ Tát. Xong cái người Duy Ma Cật đệ nhất trí huệ về người tại gia. Thì ba người họp lại với nhau. Ba người trí huệ mà gặp đệ nhất mà họp lại với nhau là cái vị sẽ có xẹt lửa. Thành ra ngài Xá Lợi Phất mới tới thấy một cái trong cái phòng nhỏ của ngài Duy Ma Cật Ân Bình đó, thành Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát tới viếng hỏi thăm bệnh là sao. Trong phòng đó nhỏ xíu như vậy, mà cái cảnh giới nó bất khả tư nghị lắm, nó có thể tưởng tượng lắm, là cái phòng nhỏ xíu như vậy, một phòng ngủ như thường vậy thôi, mà có cả hàng hà sa số của Bồ Tát A La Hán có mặt ở đó để tới viếng thăm ngài Duy Ma Cật, giống như cái triều đình vậy luôn. Tại Duy Ma Cật là một cái vị cực kỳ trình độ cực kỳ rất là cao, thực ra là Phật rồi chứ không phải là người thường đâu. So the inconceivable state tells you right away, Vimalakirti is sick. So all these people came, Manjushri came to pay his respect and ask him about his sickness. Remember, this is a bodhisattva coming to visit a lay person. That's how much respect he has towards this lay person. It's an inconceivable state. So within a small room of the Vimalakirti, very simple room, small room, you have myriads upon myriads of beings, arhats and bodhisattvas, all in there together, and yet they don't complain. Like for example, here we have too many people next to each other. Hey, move! You're too close to me. I can smell you already. Okay, when was the last time you took a shower? I said last month. What are you talking about? I'm French, remember? Ước says. So all these people get together in a small room and no problem, no complaint. And they still are able to fit in the entire room. And because of all these the presence of these great beings, the gods come and offer flowers, as well as this attendant girl who is scattering flowers and offering to all these bodhisattvas and arhats. Quý vị biết không? Trong cái cảnh giới Phật á, là khi mà quý vị thấy Bồ Tát và A La Hán tới, phải lo lật đật chạy đi mà kiếm hoa mà cúng. Thành ra mấy người trời, mấy người thường thấy Bồ Tát Phật một cái là lật đật đi kiếm hoa mà rải rác ra. Thì có một cái cô nô tỳ của ngài Duy Ma Cật thấy mấy Bồ Tát tới, thành ra rải hoa đi khắp hàng, đi khắp cái phòng rải hoa để mà cúng dường Bồ Tát, cúng dường A La Hán. Thì Xá Lợi Phất á, là người A La Hán, mới nói người nô tỳ, nói là tại sao mà còn tham cái thân đàn bà làm cái gì? Sao đổi thân đàn bà đi? So that's the setup. So Shariputra, who is very wise, he says, "You are a woman. Why are you so attached to being a woman? Why don't you change the body into a male body? Much better off for you." Thì người Xá Lợi Phất cũng người tử tế lắm. Thấy một phụ nữ xinh đẹp, tại mới nhắc lại, nói là đừng có tham cái thân phụ nữ làm cái gì, đổi thân phụ nữ đi. Thân phụ nữ khổ lắm, không có lời gì đâu. Thế người nô tỳ mới nói là tôi kiếm 20 năm rồi, tôi kiếm cái thân phụ nữ, tôi kiếm cái thân phụ nữ không ra này. Thầy nói tôi là đổi cái thân phụ nữ, tôi nói cái thân phụ nữ nó đâu có thân nào để mà đổi đâu. So the slave girl
said, I've been looking for a female body for 20 years now. I found nothing. So which female body you want me to change out of? Go ahead. 所以我们上次讲到这个故事，就是这个舍利弗跟着这个文殊师利菩萨去见这个探望这个维摩居士，因为他生病了。那所以很多人都在那个维摩居士的房间里面，然后舍利弗就问这个文殊师利菩萨身边的这个女仆女卑专门撒花的这个女士，就问他说为什么你没有想要换你的女生到男生？She says, "Been looking for a female body." 然后他的回答就是说，我这么多年来，我不知道说，怎么解释？就是说，我不知道我从哪一个女生要换出来，这样子。是他说求女生相了，不可得。求女人相不可得，当何所转 So then typical of the Buddhist stories, rồi cái chuyện tôi cười nữa là như những cái chuyện Phật kể như vậy, thì ai cũng dùng cái ví dụ hết. Cái người có trí huệ biết dùng cái ví dụ. This is the typical of the Buddhist wisdom. If you really understand, then you use analogies to illustrate the point, to drive the point home. Cái trí huệ bên Phật giáo là vậy. Nếu thực sự quý vị hiểu rồi, thì quý vị biết dùng những cái ví dụ để mà giải thích cho nó rõ ràng. Và cái người nô lệ này mới nói, cái cô nô lệ mới nói là cũng giống như là có một cái người ảo thuật gia vậy, tạo một cái người đàn bà giả. Thì tại sao phải hỏi đổi cái thân đàn bà làm gì? Tại người đàn bà là giả mà. Thành cái câu hỏi mà đổi cái thân đàn bà nó đâu có ý nghĩa gì đâu. So this slave girl here to demonstrate her superior wisdom, she says, it's just like having a magician who created a false female person, female, and comes along another man, a man who says, why don't you change out of the female body? Is that a valid question? And Shariputra, of course, says, of course it's not, because if it's only an illusion, it's only a magic trick, it's nothing to be changed. And so the heavenly mate says, of course, then all the dharmas are simply illusions, okay, including money, including food, including the opposite sex. Okay, Jimmy? Just to make sure. And then why do you keep on asking me about changing out of a female body? So she... Về cái người nô tỳ mới nói là thì tất cả những cái pháp cũng như vậy, đều là giả, đều là hòn, đều là thủy. Tại sao thầy hỏi tôi là phải đổi cái thân bà làm? 所以这个他就用他这个女士呢，就用他这个很高的智慧呢，举了一个例子给舍利弗听，就说就如同一个魔术师变一个女生出来，然后有一个人过来问那个女生说，那你为什么不转出你这个女人的身体呢？那他说这样是一个正确的问题嘛？那舍利弗就说当然不是啦，因为那个女生本来就是假的，所以他就说相同的，所以所有的这个法呢，都是假的。Step further, xong rồi đi xa hơn một tí nữa. Next slide, 394. Then the heavenly girl uses the spiritual powers to change Shariputra, so that Shariputra now looks like her, and she herself changed herself to look like just like Shariputra. Okay. 所以这个天女她现在用她的这个神力把
这个舍利佛呢变成就长得跟他一模一样，然后把自己变成跟舍利佛长得一模一样。Thì lúc đó lúc đó thì thiên nữ đó mới dùng thần thông biến ngài Xá Lợi Phất thành như thành bà ra quay Xá Lợi Phất nói là tại sao không được thành bà? Why don't you change out your female body? 然后他就跟舍利佛说：“那你为什么不从这个女生换出来呢？” Okay, now you understand what you need to change it again. Okay, fine. Too bad I don't have Danny. Blame Danny, so I guess I have to blame Jimmy about this. Excuse me, I need to change the mic here. Turn it off first. Mute. Okay, fine. Okay. Thank you. So when the heavenly maiden changed him into the female form, he has no clue what happened to himself. Ông này không biết gì hết. Xá Lợi Phất hoàn toàn không biết tại sao mình đổi thành người đàn bà luôn nữa. So that tells you that even an arhat cannot compare to the spiritual powers of a heavenly maid who works for Vimalakirti. Ta nói chuyện khổ hài chỗ nào là người đệ nhất A-la-hán, đại đệ tử của Đức Phật đó, đứng đầu hàng đại đệ tử Đức Phật đó, mà còn thua một cái người nô tỳ của một cái người tài gia này. Think about it. This is why in Buddhism, in Mahayana, we cannot afford to be attached to any kind of mark at all. Tới vậy nói cho quý vị, nhắc quý vị nghe, trong cái đại thừa pháp đại thừa mình tu đó, người có trí huệ đó, hoàn toàn không chấp vào một cái tướng nào khác hết. Bất cứ một cái tướng nào mình không có chấp hết. In particular, you don't attach to the fact that you are a left home person. Therefore, someone else, lay people should be respectful to you. Nhất là người xuất gia đó, đừng có chấp vào nghĩ là mình người xuất gia thành người tài gia phải lễ phép với mình. Không có cái pháp đó hết. In my world, you're a left home person, you don't deserve to be respected. I don't have a problem either. You get what you deserve. Mình chỉ được người ta kính trọng mình là tại vì mình xứng đáng được kính trọng thôi, chứ còn mình không thể đòi người ta kính trọng mình được. Okay? 所以法师说，在这里就是说，虽然舍利弗的这个智慧他是这个阿罗汉里面第一，但是当这个天女呢，她把她换成身体的时候，她也是
一点察觉都没有，所以他说，法师就说，所以这就表示说他的神通呢还是比舍利佛大，所以这就表示说在大乘佛教里面，你不能去执着于任何的相。So the heavenly maiden, after Shariputra complained, I don't know what happened to me, but now I have a female body. My hands are like a girl's hands now. So the heavenly maiden has explained to him. It says, even your body can be changed. Then all female bodies can also be changed. So in particular, you may not be female, but yet you have the appearance of a female. Okay. Conversely speaking, all females are just like that. Even though they look like female, actually not females. This is why the Dharma, the Buddha explains to all of us that all the Dharmas are not fixed. They're neither male or female. 所以说，舍利佛就看看自己，就回答说：“我不知道发生什么事情，为什么我看起来，为什么我在一个女人的身体里面？”然后他就告诉他说：“如果你可以换成这个女生的话呢，那你也可以，所有的女人的身体也都可以转换的。”他就说：“所以你看起来是女人，但是事实上你并不是。”所以这就是佛说所有的法，就是說不是男人，也不是女人。Thành ra cái người nô tỳ đó mới nói với ngài Xá Lợi Phất, nói là mới giảng nghĩa cho ngài biết là cái thân đàn bà này nó có thể đổi. Thì cái thân đàn bà của ngài mới thấy ngày hôm nay nó còn đổi được, thì tất cả thân đàn bà nào cũng có thể đổi được hết. Đàn bà là vậy đó. Mặc dù cái tướng là đàn bà nhưng thiệt ra họ không phải đàn bà đâu. Giống như hiện bây giờ ngài Xá Lợi Phất là đàn ông nhưng đều có cái tướng người đàn bà, đâu phải là thiệt sự là người đàn bà đâu, mà chỉ cái tướng thôi, cái bề ngoài thôi. Thành bởi vì Đức Phật mới giảng rằng tất cả những cái pháp á nó bất định, không nên chấp vào cái tướng, không có nam cũng không có nữ. Đó là cái tâm phân biệt chúng ta thôi. Chúng ta phân biệt nam, phân biệt nữ, phân biệt hơn, phân biệt thua. It's only our discriminating mind. We constantly are discriminating male and female, superior and inferior. And this is the cause, this is the reason for all of our unhappiness. We want to win. We refuse to lose. We want to have it our way. Okay. Như cái con người mình là vậy đó. Mình muốn thắng, mình không chịu thua. Mình nhất định theo cái ý của mình, theo cái ý muốn của mình. Cuộc đời mình mới hạnh phúc được. Vì như vậy mình mới không có hạnh phúc. 所以法师说，这就是所谓的没有分别心，就是因为我们一直在分别男人以及女人，优越以及不优越，因为我们一直想要赢，所以这就是我们不快乐的根源。Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, very good. I'm full too from lunch. Ai cũng buồn ngủ, ăn no quá. 395. You are considered to have good roots. Okay, is when you are on the path for Bodhi. Cái thiện căn để làm cái gì? Thiện căn để chúng ta đi trên con đường về thành Phật. Because that the sole purpose of gathering good roots is for us to enable us to progress towards Buddhahood. Những cái thiền căn, những cái gì tốt, cái gì nó tạo ra trong cuộc đời mình đó, thì mục tiêu chân chính của tất cả nó là để giúp chúng ta thành Phật. 所以说，如果你有善根的意思，就代表说你是在这个成菩提的道路上。Bodhi bridges both cause and effect. Bridges both cause and effect. Connects. 它是连接因果的。Thì cái bồ đề á, là cái mà nó nối liền nhân với quả. You plant the seeds for Bodhi and you obtain the fruition of Bodhi. Cái nhân là mình trồng cái nhân làm bồ đề. Mình trồng, quý vị phải hiểu sự quan trọng của cái thành Phật, quan trọng cái mục tiêu mà tối thượng
ý nghĩa nhất, có ý nghĩa nhất trong cuộc đời mình là thành Phật. Vì trồng những cái nhân nào đó để mình thành Phật, đắc được cái tốt đẹp nhất, cái hoàn hảo nhất đó, thì ngày nào đó khi đắc được cái quả đó là tại vì quý vị đã từng trồng được cái nhân như vậy rồi. Phải hiểu sự quan trọng như vậy. Phật giáo mình phải biết trồng cái nhân mới đắc được cái quả. It's important to remember in Buddhism, it's not beyond, everything in Buddhism is not beyond cause and effect. You need to understand the importance of planting the proper seeds. If you plant the proper seeds, you will get the proper fruit. If you plant the seeds for Bodhi, then you will get the fruition of Bodhi. No two ways about it. 所以你种下这个菩提的种子，你就会得到这个成菩提的果。Okay? And simultaneously, you should also practice various forms of aiding practices. 那同时呢，你也应该要修很多助道。Hơn nữa, cái gì mà có sự khéo léo, có sự hiểu biết á, thì phải biết trồng những cái nhân, tu những cái pháp gọi là trợ đạo. Có nghĩa là sao? Trợ để cho nó làm giúp đỡ cho mình tới cái mục tiêu mình nó dễ hơn. So these aiding practices are the practices that will make it easy, that facilitate you getting to your end goal a lot quicker, a lot smoother. 这些助道就是帮助你到达你的结果会比较快一点。Thành những cái pháp trợ đạo là pháp nào? What are those aiding practices? You practice such as, you do things such as giving, you practice such as holding precepts, you practice morality, you practice the various forms of practices such as vigor, patience, and so on. 举例来说，譬如说像布施啊，或者是持戒，都是例子。忍辱，忍辱不是忍辱。Okay, so you make sure you understand there's a need for us to accrue, to engage in aiding practices to help us get there. For example, speaking, many of us are practicing the Pureland Dharma door. So we recite the Buddha's name as a major form of practice to plan the cause to obtain rebirth. Okay? Chẳng như nói những cái chúng ta, chùa này chùa tu pháp môn tịnh độ, rất nhiều người tu pháp môn tịnh độ, thì chúng ta đang tu niệm Phật để trồng cái nhân để sau này được đắc vãng sanh về cõi Phật. Đó là cái nhân với quả, sự liên hệ nhân với quả. Nhưng điều mình phải hiểu sự quan trọng nữa là mình thực sự mà muốn được thành công, sớm thành công về cái việc vãng sanh đó, thì mình phải hiểu sự quan trọng của cái trợ pháp là sao. Mình phải tạo tu những cái trợ pháp, tạo những cái phước. So we need to understand, if we are really sincere about wishing to obtain rebirth as quickly as possible, okay, then you understand the importance of creating blessings. You engage in aiding practices to assist you getting to obtaining your rebirth quickly. So you practice giving, you practice maintaining precepts, you practice patience, you practice vigor, and so on. 所以举例来说，像我们在修净土法门，我们念佛就是一个例子，就是我们诚心的念佛的话，然后以及修其他不同的助道的话，会帮助我们种下往生西方极乐世界的种子。And so in general, we need to practice both blessings and virtue. Nói một cách tổng quát, mình tu hành thì mình phải biết tu. Phương pháp tu hành mình là phải có sự thăng bằng ở trong, phải biết vừa tu phước vừa tu đức. 所以大致上来说是要修福德。So how you practice blessings? How do you practice virtues? Tại quý vị làm sao mà tu phước, tu đức bây giờ? 如何修福德呢？ You can practice blessings by practicing great compassion. Chẳng hạn quý vị có thể tu phước bằng cách tu cái tâm đại bi, nuôi cái lòng đại bi của mình giúp đỡ những người khác. 修福呢，就是可以修行大悲，是修福的一种。What is great compassion? You practice great compassion by trying to help others.
如何做到呢？就是你可以帮助别人， relieve the suffering. 减少他们的苦。 Làm cho người bớt khổ. You relieve your parents' suffering. Mình bớt cái sự khổ sở của cha mẹ mình. 疏解你父母的苦。 Okay. You relieve the suffering from your children. Mình bớt khổ, làm bớt khổ cho con cháu mình. 以及你小孩子的苦。 Okay. How do you practice virtues? Làm sao tu cái đức bây giờ? 那如何修德呢？ You practice virtues by developing wisdom. Mình tu đức bằng cách là mình mở cái huệ của mình ra. If you have your wise people, you also are just as virtuous. 所以就是要发展你的智慧。 Tại vì khi quý vị mà thực sự quý vị có trí huệ thì quý vị sẽ có đạo đức. Okay. Virtues is to do the right things, do the good things. Cái đức là cái mình làm cái chuyện đúng, cái chuyện tốt. 所以有德的意思就是说你会做正确的事情。 Any questions? Ai thắc mắc gì không? 有没有什么问题？ No questions? Okay. For the two vehicles, the body types of good roots, they have very few. Cái bên hai cái nhị thừa đó, thì bên cái pháp nguyên thủy, cái pháp tu A La Hán với là tu duyên giác đó, cái Bích Chi Phật đó, thì cái phước bồ đề của họ, thiện căn bồ đề của họ rất là ít. 而这个二乘的菩提的善根呢比较少。 Okay. At lower level, rồi cái trường hợp thấp hơn nữa, trường hợp thấp hơn là những cái người trời với loài người đó, thì họ tạo cái phước mà nó có hữu lậu. At lower level, the gods and humans realms, they love to create blessings, but those are the blessings without flaws. 而在这个天人以及人界的人们喜欢造福，但是是有漏的。And what are the blessings without flaws? Những cái phước mà có hữu lậu nghĩa là sao? 有漏的福是什么呢？ You create blessings without flaws is that when you, let's say you help someone and you have a motive of self-benefiting motives behind it. 所以就是说，当你帮助别人的时候，但是你其实有这个自私的动机。 Chẳng hạn như quý vị tạo cái phước hữu lậu là cách nào? Quý vị tạo phước giúp người ta, mà giúp người ta vì cái mưu tư lợi của mình. Mình giúp người ta từ muốn lợi. Chẳng hạn như nghe nói rằng bố thí thì có rất nhiều phước đức sau này rất là giàu sướng, giàu có, giàu sang như vậy. Vì cái lòng tham sau này giàu sang mình mới bố thí. Okay. Thì nếu mà cái hành động bố thí như vậy thì tạo cái phước có hữu lậu. Okay. For example, if you hear from the Buddhist teachings that when you practice giving, you generate a lot of blessings, tremendous amount of blessings. That's what motivates you to practice giving. Meaning that when you hear about it, you practice giving because you hope and you understand, you believe that will generate a lot of blessings for yourself. That is practicing with a self-benefit motive, and that will generate blessings without flaws. 所以举例来说，当你听到佛教里面教你说你布施会种福，然后你才布施的话，那就是一个例子。And what are the problem with blessings or outflows? Cái vấn đề của những cái phước mà có hữu lậu là sao? They tend to bring us trouble. Cái phước hữu lậu như vậy nè, nó rất là sướng, nó rất là thích thú, có cái thoải mái sung sướng của họ. Điều cuối cùng họ đem lại cái khổ cho chúng ta. Nó không giúp chúng ta giải thoát được. They cannot help us obtain liberation. 所以有漏的福呢，没有办法帮助我们
离苦得乐。For example, for those of you, this is probably appropriate for some of you here today. Như trường hợp này có thể áp dụng cho một vài người ở đây ngày hôm nay. You have blessings without flows already. Chẳng hạn như có một số người ngày hôm nay có mặt tại đây vậy đã có phước hữu lậu rồi.所以法师说，在座可能有些人，你们都已经都有这个有漏的福了。And therefore, it's very easy for you to make money. Thành ra quý vị vì có phước rồi, thành ra làm tiền một cách dễ dàng. 所以赚钱对你来说非常容易。For example, you knew last week that you put all your money into gold. Now gold increased by 10% one week. Tại vì có phước quá đi. Thành tuần trước quý vị bỏ hết tiền mua vàng. Tuần này vàng lên 10%. Một tuần nó lên 10%. 比如说 That's called blessings or outflows. Because the nature of blessings or outflows is that they bring you the wealth and the riches that you want. 比如说你可能上个礼拜就知道说投资黄金会赚钱。那这就是说他的这个有漏的福报呢，就是可以给你要的这个富有。And nothing wrong with that so far. Hiện bây giờ trường hợp như nó là tốt. The only problem is when you make that kind of money, that's when the trouble begins. The trouble start coming. Perhaps you become arrogant, and you think that you're so smart that you cannot fail in your investment. Như quý vị nghĩ là quý vị quá thông minh thành ra không thể nào mà thất bại được trong cái việc đầu tư. 所以法师说赚钱呢不是那个问题，问题是说当你赚了很多钱以后呢，比如说你就会变得比较自大，觉得你很容易就可以赚很多钱。There's one thing that I wonder if you're aware of it. I'm going to ask you all of you this question. What is the most common mistakes of rich people? Quý vị biết ngày hôm nay tôi muốn hỏi quý vị phần lớn cho quý vị một số ngày này có ngày hôm nay có hiện diện ngày hôm nay giàu dễ sợ lắm, tôi biết mà. I know some of you are very wealthy. So let me ask you this, and you don't need to raise your hand if you're that wealthy, okay? What is the problem with wealthy people? Cái mà người mà giàu nó có cái tật gì? 法师问说，有钱人呢有一个通病，那他就问说，你们知道有钱人最大的通病是什么？ Anyone knows? Yes. My experience is they don't really want to help anyone else. They don't want to help anyone. Không muốn giúp ai hết á. 他说不愿意帮助别人。 Yes, honey. What rich people? What's their problem? What? That's right. They order people around. Ugly people. 他說他們會就是叫別人幫他們做事情。 Dễ sợ không? Em bé mà ngồi nghe pháp, quý vị ngồi ngủ gục, em bé ngồi nghe pháp. See, the rest of you are dozing off, and the young lady is listening to my Dharma. Thank you, honey. Shame on you. Cô em bé thì nghe pháp, cô em bé nói là người giàu thích sai khiến người khác. By the way, I agree. It's one of the ugliest things you can be for rich people. I used to work for very rich people, and you're right. They look at you like they're slaves. It's terrible. It's so unpleasant to be around them. Okay, very good, excellent. Cái này là cô nói đúng tim đen của tôi. Tại lúc trước tôi làm việc cho mấy người rất là giàu, họ giàu dễ sợ lắm. Mà lúc mà tôi gặp những người này tôi khó chịu lắm. Tại vì ta nhìn mình như là nhân viên, như là cái người máy, không muốn sai khiến mình thôi. Thiếu cái nhân phẩm của mình. It's terrible. It makes you feel bad because you feel bad. You have to please them so that they pay you or they give you something.
and makes you lose your dignity. The people don't realize it. Cái khổ là người ta có thái độ như vậy, làm mình có tự ti mặc cảm. Mình muốn thích mấy cái người như vậy, muốn gần gũi những người như vậy. What else is sick? What are the other sicknesses that rich people have? Người giàu còn có gì nữa? Yes, Jimmy. Someday you'll be rich too. With the outflow of blessings you've been generating. Hidden agendas they're giving. Hidden agenda. Có mưu toan. Let me tell you, none of you know this because apparently you're not rich enough yet. Quý vị chưa đủ giàu thì quý vị biết cái chuyện này. Cái giàu nó có cái bệnh này nè. Okay. They indulge in sexual pleasures. Many of them. You don't think so, Ước? What did you say? Don't pretend. You hurt me. The one thing about rich people is that they indulge in sexual pleasure. They can afford it. Ultimately, that's what you can afford. Like Onassis used to say, he used to collect women when he was alive. I don't know you agree with that text or not. It's true. There's a problem with sicknesses with rich and powerful people. They indulge in that. They invariably indulge in that. Cái bệnh của những người thiệt sự giàu như vậy này là người ta thích cái chuyện tình dục, người ta đi chạy theo cái chuyện tình dục. Yes, Lang disagrees clearly. You're not rich enough yet. Huh? She says it applies only to men only. Of course, we're the richer ones. Women are not rich. We are. 有钱人会bằng đàn ông đâu. 沉溺于这个 Is that right? 性欲、淫乐，然后乱说就是乱说只是男人。 Why do you think men get nice cars and nice houses? Why do you think you get this curvy Porsche or Bentley or Maserati? Huh? Huh? Why? Ước is so naive. When you walk into a Ferrari showroom and you say, I want this, you have the kind of mindset and you know what I'm talking about. It is sad. When I was working in Silicon Valley, we have a lot of these startup companies and lots of Porsches as well. And invariably, you have these young programmers, young engineers driving Porsches around. And joke has that back then is that when you look closely next to that, the other seat is a blonde. And the other guy, and the driver is most likely Chinese. Chinese engineers, yeah. No Vietnamese. And the Japanese would not drive a Porsche. The Japanese would drive a Lexus. Kể cái chuyện lúc mà tôi làm ở đằng Silicon Valley ở San Jose là ở đó có nhiều cái hãng nhỏ mà giàu lắm. Thành ra chúng tôi đùa với nhau nói là mỗi lần ở đó nó bán xe Porsche nhiều lắm. Xe Porsche, xe Ferrari bán nhiều dễ sợ lắm. Mà mỗi cái lái xe người đĩ chứ coi. Mỗi lần mà thấy người lái xe là người kỹ sư người Tàu. Bên cạnh ông á là còn mấy cái cô tóc vàng, mắt xanh ngồi. Đời xưa như vậy. So the question Lang says is, they apply to women. Women are not into sex. Yes? The man says, yeah, we're not touching this. You say what you will, but we're not touching this. Yes, text. Because
can't remember what it was. I don't remember the circumstances. But for some reason, they were seeking financing from Christina Manassas, right? Aristotle daughter. And they were starting to negotiate with it. And Christina said, "Well, I don't have time for this. I want to focus. All I want to do is focus on my sex life." All I want is what? All I want to do is focus on my sex life. Your sex life. Right. She was just totally upfront about it. She couldn't be bothered with anything else. Is this a true story? Yeah, it's a true story. We're not going to get sued because of this? No. Okay, we put it now on our sutra then. I rest my case for Lan. Yeah, I disagree with Lan violently. You're wrong, Lan. It's the same thing. Remember the prior anecdote? There's no difference. There's no males, no female. If you believe it's true for male, then it's also true for female. There's no difference at all. Alan still disagrees. Vicky, what do you have to say? I think it's true for male and female. Because I heard of many stories of many rich ladies, very rich people. They have many boyfriends. The females have many boyfriends. They change husbands and boyfriends like daily. What? Who said what's true? Amy said that. Yes. Cái này sự thật là cái này không có sự phân biệt giữa nam với nữ, vì nếu quý vị tin mà nam này nữ nó cũng như vậy thì không khác gì hết đó. Ok. Tại vì tôi nghe nhiều chuyện mà người bên phái nữ mà rất giàu, người ta rất có nhiều bồ trai, đến nhiều chồng. 法师刚刚讲说，乱说只有男人，那法师就是说，就是刚刚讲那个故事，讲说没有男女之分别，所以如果是男人会找女人也是一样的。那法师就说，他听过很多故事，是很有钱的女人，他们也是有很多。And I'm saying this based on the Chinese wisdom. It says that there are two things about human nature, especially the Chinese. This is probably more applicable to the Chinese than anyone else. So that's safe to talk about it because we're not. Hey, come here. Come and speak Dharma with me. See how wonderful it is to speak Dharma? See? It feels great. Yes. 老师，现在流行一句话，意思就是说，男人有钱就变坏，那么女人呢要坏才有钱。She's even worse. 说坏的这个坏事的包括很多问题。You understand? 得手的意， You do? 不单是男女的意，还有其他的意外。You bad. You're so bad. No, I'm not going to translate this. No, I refuse to translate this. I'm in big trouble. Cái bà nói ghê quá, tôi không nhấn dịch luôn nè. Tôi dịch một cái là tôi mang tiếng. Nice try. I'm not falling for your trick. I know my limits. It turns out the Chinese has a saying. Người Tàu có một cái câu. This is the test. If you're rich, you're not abusing sex. Người Tàu nói nếu quý vị giàu, có quyền thế thì không có lạm dụng cái không có trác tán, không chạy theo cái chuyện tình dục. When you poor, khi quý vị nghèo hả, thì tâm không có quỳ lì người ta. And when you're poor, you don't kowtow to people. These are the two sicknesses of the rich and poor people. I mean, the rich and poor Chinese, okay? The Vietnamese do not have this problem. Or Americans. Or Filipino. The poor Chinese people. Go ahead and translate. What's the
有钱的人 something like cannot resist sex, indulging in sex. Now you hear it. And the poor people, 不移, not move. Cannot resist not moving, meaning you yield, you compromise your value system. Oh, but that was more saying that if you are poor, then you usually yield. And the rich people, the rich Chinese, they cannot resist indulging in sex. My Chinese translator disagrees with me. She's negotiating how to translate in a way that's more acceptable to the Chinese. I said, just give it to me straight. Give it to the Chinese straight. They get it. It's the Chinese saying, it's not my invention. Tôi đâu có chế cái chuyện đó. Cái này cái câu Tàu mà, người Tàu mà. 对对，那个，对对，对，隐喻是一样。不是有钱的人，对不对？珍贵的。对，有权利的，对。It's very. You see, rumor has it the Chinese girls love people with money and power. Only Chinese girls, right? There you go. See, this is my proof. Go ahead and translate. 法师说，他们rumor has it, 就是说大家就说这个 Chinese girls 会喜欢。Any questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Yes, young lady, would you like to comment about? Never mind. Yes. So it's kind of interesting because those are the weaknesses of these types of people. Think about it. Cái này là cái khuyết điểm của hai loại người đó, người giàu, người nghèo, có khuyết điểm rất là nặng ở đó. Okay, aren't you glad you're not that rich nor poor? We don't have those problems, do we? Especially the Vietnamese. Người Việt Nam mình hay dễ sợ, mà đâu có vấn đề nào đâu, hoàn toàn vấn đề như vậy hết. We say, you're so blessed. Okay. Why don't you go and talk to mom? Why? How can you leave her alone like that? You used to come and say, Mom, and now you're bored of her already. And there's a girl right there as well. Yeah, that's him. Watch out, he's our Casanova. You know what Casanova is? He loves girls. Now she goes back to mommy. Oh, too much. Okay, we go back to our lecture here. Mình trở về nói Phật pháp đàng hoàng. And the reason you attach to the condition is that because you don't understand yet. Cái lý do cái việc còn tham cái phước hữu lậu tại cái việc chưa hiểu. Okay, the problem with the outflows, the blessing with outflows is that they will bring us a lot of trouble, more trouble than we can handle.
Cái sự thật là thế như vậy nè, quý vị mà tham những cái phước hữu lậu đó, và sau này nó đem lại nhiều cái phiền phức mà mình không thể nào giải quyết được. 对。 What did she say? 法师说，有漏的福报会带给我们非常多的问题以及麻烦。 She has a headache. I wonder why. Okay, never mind. Any questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Okay, because if you cannot handle your mistakes, then because you're rich, your mistakes are much more serious. You create more damage to yourself. Cái người mà có quyền thế, người giàu có thì cần có không biết giải quyết vấn đề của mình thì sẽ tạo nhiều cái nghiệp nặng lắm, sau này mà khó mà thoát lắm. Okay, so it's better when you create blessings to create blessings with non-outflows. Thành tốt nhất quý vị khi mà tạo phước những cái loại phước mà vô lậu đó thì nó tốt hơn nhiều. 所以，因为它会带给我们非常多的麻烦，所以，造无漏的福是比较好的。In fact, let me tell you something. Usually, people who create blessing with no outflows, những cái người mà tạo phước vô lậu đó, là thường những người có rất nhiều phước hữu lậu mới tạo được phước vô lậu. It turns out the people who create the blessing without outflows are the one who have tremendous blessings with outflows. I mean, the one without outflows, if they create blessing with outflows, you must have a lot of blessing with outflows first. 所以，意思就是说，你如果可以造无漏的福的话，你应该是有非常多有漏的福。 Okay, any questions? Are you saying that nobody understands what you're saying? Yeah, no one. Me neither. But you neither. If you have a lot of blessings with outflows, it means you have them with no outflows as well, right? No, Well, that's what just the opposite. I meant the opposite. No wonder I couldn't get it myself. you're saying. It didn't sound right either. Try stating it the way you actually mean it. Please. The people with blessings without outflows are the one who have a lot of blessings with outflows as well. Okay. But the opposite is not true. The converse is not true. If you have a lot of blessings with outflows, you may not have blessings without outflows. Phải cẩn thận chuyện này. Cái người có phước mà hữu lậu đó, chưa chắc có phước vô lậu đâu. Cái người có phước vô lậu nhiều cũng có rất nhiều phước hữu lậu. Nó tự động. Ngược lại nó không đúng. Okay? 法师说，就是说，你如果能够制造无漏的福的话，通常这些人呢，他们也有非常大的有漏的福。但是相反的来说，如果你有很多有漏的福报的话，并不代表你可以制造无漏的福报。Okay, when you teach children, this is what makes me feel good about children. Cái việc dạy con nít đó, phải để ý cái chuyện này. Okay. The most important thing you need to teach your children you cannot do without is you teach them about respect. Dạy con nít đó, phải chú ý tới dạy cái sự lễ phép, để kính trọng người khác. Cái đó cực kỳ quan trọng. This is the fundamentals about children's education. You need to teach them about respecting others, especially respecting the adults, older people. 所以法师说，现在教小孩子，就是最重要的一点是要教他们尊重，尤其是尊重这个年长的人。This comes from you. Từ cái này nó từ cái tâm quý vị ra, chứ không thể nói được. You cannot talk about it. You have to feel that way yourself.
法师说不是光说，你们必须要真的、真心的是这样子觉得的。 Nghe rõ ràng không, Jasmine? You have to truly respect the triple jewel before your niece and nephews will truly respect the triple jewel. 法师 It's not your words. It's how you feel inside. They sense it themselves. So when you are that way, you teach them, they believe you. They will be just the way, they will be respectful. Okay? Because children, one of the requirements of children is they have to be respectful towards the elders. There's no two other ways. There's no two ways about it. They have to be respectful. Okay? Người con nít á, bổn phận người con nít á, có bổn phận là phải đối người lớn hơn, là phải biết cung kính người lớn hơn. Cái đó rất rất quan trọng. Con nít mà không có cái cung kính đó là sau này sẽ hư. Nó thiếu căn bản làm người. If the children do not respect the elders, they lack the foundation of humanity. Okay? And let me tell you, why do I bring it up? Because I noticed a change in my man here. Okay? See the girl smiling. He's kind of cute too. Because when he first came to the temple a few years ago, he's very disrespectful. 法师说他为什么会讲这个？因为他看到 It's only about 6 months ago. You see how patient I have been. It's only 6 months ago he started changing. You know what I'm talking about, right? Don't you? Who I'm talking about? No, you don't. Okay. Only about a few months ago, that's when he started changing. He became so much more respectful towards everyone, including girls. This is why the girl is so popular with the girls nowadays. Serious. 就是说6个月之前他开始改变了，因为他当初来的时候他是非常的不是很尊重别人的人。 Nhóc này nó hay lắm. Cách đây 3 năm nó tới chùa này á, thì nó có cái thái độ nó hơi thiếu cung kính một tí, rất thiếu cung kính. Cách đây vài tháng mà rồi nó đổi rất là nhiều. Thì cái thái độ bụi nhiên nó cung kính hơn nhiều. Okay. And that's when you know that they're progressing on the right path. Okay. Thành bởi giờ mới thấy đứa con nít đó đang phát triển đúng cái phương hướng. Okay, you notice that he's very quiet. He wants attention in a quiet way. Before last year, he come to me and say, he would be all over me, my clothes and everything else. Now he demands attention in a quiet and subdued way. And this is what the girls like about it. Right? So, this is important. It's important because he also lucky because a few months ago Mikado came to us as well. Mikado is respectful. He's trained right himself in the culture. So he's a respectful boy, and I really like that about him. So that's what we need to teach our children. Okay? So keep it up, young man. Go bother your mother now. Give her a bigger headache. See, listen. See, obedient. From respect, next is obedience. And then third thing, you turn them to slaves. Thứ nhất là dạy thì nó cái cung kính, thứ nhì dạy nó ngoan, thứ ba biểu nó thành nô lệ cho mình. Okay. Any questions or comments? Okay. These are very simple things, fundamental things. If you don't have these building blocks, you have a hard time teaching your children down the road. Quý vị không có những cái thành phần quan trọng này á, phải dạy con cái sau này nó khó, dễ sợ lắm. Rất là khó. And this is what's wrong with the Western education. There's no such a thing. I do not personally believe in the fact that you as a father and mother should be your son's best friend. That's baloney.
Okay, you're the boss. You need to respect authority. There's time to be best friends and buddies, but it's not always. It's not should not be the norm. Okay, that's wrong. The Western education is wrong. So wrong about it. Okay, and that's why the kids walk into the college and put the feet on the table and say, "Hey, what are you going to teach me today?" Are you kidding me? You have the kind of attitude towards people who are doing you a favor. How can you learn anything important in life? If you're respectful, then other people will teach you. You're not respectful, no one will teach you. Quý vị phải nhớ như vậy, dạy con cái, dạy nó, tại sao mình dạy nó cái sự kính trọng? Nó biết kính trọng cái lễ phép với mình, người khác mới dạy cho nó. Nó thiếu sự kính trọng cái lễ phép, không ai dạy tụi nó đâu. Okay? You're not translating the Chinese. 所以法师 This 就 is 说 Chinese Dharma too. 法师就说要有恭敬的态度，就是教小孩一个非常重要的一个基本的观念，因为如果没有这个观念的话，他们之后再要教育他们是会非常困难的。Any questions or comments? Charlie, you like to say anything? Okay. All right. So in short, you need to accrue a lot of good roots in order to obtain rebirth. It's not that easy. Tôi nói cái vị nhắc tới cái vị hỏi muốn vãng sanh là phải tạo rất nhiều phước, rất nhiều cái thiện căn để mới được vãng sanh được. Không có dễ đâu. Thành ra tôi khuyên quý vị là phải tích cực mà trồng phước điền của mình. So I encourage all of you to actively, vigorously cultivate your good roots, plant your good roots. Okay? Any questions? Very good. Next, 396, 396. It turns out that one of the best way to plant blessings is to recite the Buddha's name. Một trong những cái phước mà quý vị sẽ tạo và tốt nhất là niệm Phật. Tại vì một cái hùng danh của Phật như vậy là có hoàn đầy đủ hết tất cả những cái phước đức mà quý vị cần có để mà thành Phật. Because in the Buddha's name, the Buddha's name is replete with all the blessings and virtues you need to become Buddhas. You need nothing else. Okay? 所以这边讲到福中福。And that's why it turns out that the people who can recite the Buddha's name, whether what age or what gender or whatever state they are in, or how the matter of birth, if they can hear of the Buddha's name that's being recited, they themselves must have accrued good roots for many kalpas already. 所以不论你的这个年龄或者是性别，你只要有可以听到佛的名号的话，他们就可以种下很好的善根。So that's why they get to hear the name, the Buddha's name. Yeah. Okay, thì nhờ như vậy, cái người mà niệm Phật được là bất cứ đàn ông đàn bà, hoặc là lớn, già là trẻ, hoặc là từ cái hạng người nào, hoặc là sanh cách nào, nghe được cái hồng danh của Phật đã phải trồng, đã từng bác biết bao nhiêu thiện căn rồi, trong quá khứ rồi mới nghe được cái hồng danh của Phật, không có dễ đâu. Okay? Tại vì cái sự thật là trong cái thành phố Về Xá lúc mà Phật lúc còn sống đó, ngài hoằng pháp ở đó rất lâu đó, thời gian rất là lâu đó, thì cái thành phố Về Xá đó có 900.000 người. Thì sự thật trong cái này trong lịch sử Phật giáo nó rõ ràng lắm. Thì 300.000 người là gặp Đức Phật, đích thân gặp Đức Phật. 1/3 gặp được Phật, 1/3 chỉ nghe được cái hồng danh của Phật thôi, 1/3
không bao giờ nghe tới cái hồng danh của Phật, nghe tới Phật nữa luôn. Đây cái chỗ mà Phật này, mỗi lần Phật giảng pháp á, là có vua, chúa, có hoàng tử, có cung hoàng hậu, hoàng đế tới mà nghe giảng pháp. It turns out that Shravasti has 900,000 people in that. That's considered a big city back then, and only 1/3 get to meet with the Buddha and listen to his sermons. 1/3 heard of the Buddha's name. Remember, back then the Buddha had a lot of royal patronage. Every time he spoke Dharma, usually he would have a lot of kings and queens and great officials and emperors coming to listen to his sermons. And finally, 1/3 never heard of a Buddha. 所以在社会有9亿人家，那其中的1/3呢是可以看到佛以及听到佛的法，那1/3呢是有听到佛的名号，那有1/3呢是从来都没有听到过的。Okay, so can you read this? Read that second bullet. What does it say? Can you read it? You can? You can't read yet? What are you teaching and what do you teach you at school? Nothing. Yeah. Okay, 397. 397. This is important. This morning we talked about our explaining the Mahayana Sutras to document, to try to increase the understanding about Buddhism in general. Ngày này mình nói là cái chùa mình phải bỏ đầu tư thì giờ vào để mà giảng kinh, để mà gia tăng cái sự hiểu biết về cái Phật pháp để mà có người tu được. It turns out that unless we speak the Buddha Dharma, those who consider themselves to have wisdom actually cannot understand at all. Thì thật là nếu như không có người nào giảng Phật pháp cho chúng ta đó, thì những người thế gian này có tự tin rằng là họ có sự hiểu biết, có trí huệ, thực ra họ không có hiểu gì nhiều đâu. 所以说法师讲到说，早上我们在讲这个解释这个大乘佛经，那所以说里面有讲，这边是讲到说佛法无人说，虽会不能了。Okay, any questions, comments? Kiến thắc mắc gì không? Oh, okay, go find it. Go climb under it. Yes. Question she has this morning, I recounted the story of a person who had lung cancer, and she died quickly in 4 months' time from lung cancer, because the cancer cells grew out of control, and the doctors cannot help her control it. And she, before dying, she was in great pain, such great pain, that she could only recite the Buddha's name. Why did she not obtain rebirth? Okay. 她的问题是说，今天早上有讲到一位肺癌去世的女士，她说她在走之前呢有念佛，但是为什么她没有办法得往生呢？ What do you think? Quý vị nghĩ sao? Why can't she obtain rebirth? Tại sao không được vãng sanh? I'm sure some of you know already. Có một người chắc chắn là biết rồi. Tại sao không được vãng sanh được? 法师问大家觉得呢？ Why not? Yes. Tại vì mấy cái chủ nợ làm cho tâm nó bị tối tăm. That's right.
When your mind is confused, you cannot obtain rebirth. Đó đúng. Khi tâm quý vị mà tối tăm, quý vị vãng sanh không được. 他是说，因为他的冤亲债主让他 What does it 迷惑 mean? When your mind is confused, you cannot obtain rebirth. It means that when you're confused, you cannot formulate the thought of I want to obtain rebirth. 意思就是说，当你 It's 迷惑 impossible. 的时候， Ask the people out there. Ask them, can you want to obtain rebirth? They say, huh? That's my proof. Go anyone. Go next door to the liquor store and ask, you want to obtain rebirth? Say, huh? What's wrong with you, man? Have a beer. Tại sao? Tại sao khi tâm mình tối á, mình không có vãng sanh được? Là khi tâm quý vị tối, quý vị không thể nào khởi cái niệm mà tôi muốn vãng sanh được nữa. Quý vị muốn bằng chớ hả? Thì quý ra ngoài đường hỏi mọi người, anh có muốn vãng sanh? Người ta nói, người ta cười khẩy, ta nói vãng sanh là cái gì vậy? Tôi đang sung sướng, tôi vãng sanh làm cái gì? Okay? Yes, when you're confused, you don't know what rebirth is. You don't want rebirth. That's the nature of confusion. You're perfectly happy being a boy. Quý vị rất sung sướng khi mà làm được một con người. You're so happy being a person. You say, this is so good. Okay? 法师就说，当你是迷惑的时候，你是不会有这个想要往生的念頭。 What else? Có lý do nào khác nữa không? Tại sao nữa? Đau quá không thể nào nghĩ gì khác ngoài cái đau ấy. Nó dễ sợ như vậy. Có bao giờ mà đau đến độ là mình chỉ còn thấy cái đau, không còn thấy gì khác nữa không? Cái khổ nó dễ sợ như vậy. Mình chỉ thấy cái đau của mình thôi, không thể nào thấy cái gì khác hết đó. Nó dễ sợ như vậy, nó tối tăm không thể tưởng được. Mình không biết trời, không biết trăng này, chỉ thấy một cái đau thôi. Thì mình sẽ thành súc sanh. hỏi trước cho nó chắc. So I said, what's the deal? If you ever hurt so much to the point where you can think of nothing else but the hurt, that's how bad it is. Then you fall, because you cannot think of anything else. There's so much pain and suffering, you fall to the hells. Quý vị đọa địa ngục. Then, so the next question is, so when you teach us to cross our legs and do the leg pains, the Karen said, yeah, I want to hear the answer to this. Make sure you translate into English for me. So I get you get us to cross our legs and do our leg pains, and if we cannot overcome our leg pains, what happens? I'm modifying her answer a little bit in English, because I don't want to bore the Vietnamese who understands English. So what happens? I said, if you cannot overcome your leg pains before you die, you fall to the hells. Yeah, now Carol knows. Is it clear? Your objective, your mission is that you cross your legs and bear your leg pain. You better break through quickly. No time to waste. Uh, 所以，法师是讲说，那个因为你的痛苦太大了，所以当你在走之前的时候，你没有办法，你就只是想到那个痛，所以你会躲。Text says, I don't believe it, I don't believe it. Before he said, that's hogwash. Now he said, I don't believe it, I don't believe it. That's a sign of respect. You see, he has a good influence. The boy has a good role model.
You believe it or not? No. Of course not. Why not? Tại sao nó không phải như vậy? 他是问说你们相信吗？ Well, the reason for meditating, for crossing the way, is to experience pain, to clear away karma from the past. There's no way of doing that is going to cause you to go to hell. You're going to go to hell as a consequence of trying to clear away that karma. You can't. There's a big difference. You see, you're close, but that may help you out. You Caucasian people. He says Vietnamese have figured it out already. Maybe. They haven't. Yeah. It's like, oh, waiting for the answer. There is a big difference. When you do it out of choice, you choose to do it. That means you're doing it from a state of mind of wisdom. There's no confusion in that at all. When you choose to take a loss, it's from wisdom. Whereas the people who, like this woman here, she has no choice. She's totally confused. It's beyond her. Cái thứ nhì, vì hiểu tại sao mà có sự khác biệt. Khác biệt lớn ở chỗ này nè. Khi chúng ta mà chéo chân như vậy, mà chịu đau như vậy là tại vì mình cố ý mình chịu đau. Mình dùng cái trí huệ của mình chọn cái đau để mình giải quyết vấn đề của mình. Còn cái người đàn bà buổi sáng này, đàn bà không có cái sự chịu đòn, sự lựa chọn đó được. Bà bị đau tại vì chủ nợ nó đòi, nó tới, nó làm bà tối tăm. Chứ phải đâu phải bà muốn đâu. Thành bị nó hại mà thoát không được. So in other words, the woman was being overwhelmed and she lost control. Mất cái tự chủ rồi. Là sai đó. You lose control, you fall. Nghe rõ chưa? Lỡ dài mà để mất tự chủ rồi ráng mà chịu. Okay? What's another reason? Yes, go ahead, translate. 法师就说，当像那位女士她会堕，是因为她是虽然她在受苦，跟我们修行不一样，是因为忍受那个绞痛不一样，是因为你忍受绞痛是因为你选择去忍受它，所以那是从你的智慧里面得来。那个人是因为他的迷惑造成他会堕。Okay. What's another reason? Yes, Roberta. 另外还有什么原因呢？ Huh? You lost today. Uh-huh. Okay. Anyone else? Yes, Randy. What's another reason? Reason why you fall? That's why she fell. I mean, why did she fall? She didn't. I mean, even though she was reciting the Buddha's name. Mm-hmm. Yeah, part of it is your samadhi power is not sufficient enough to overcome. That gets you into the consciousness where you don't think anything else. You probably have a lot of reciting the Buddha's name and then false thinking back and forth. So it's erratic. So eventually, it just takes over the false thinking. But she believed in the Buddha. Yeah, but I think Master Srimwa used to say, when you recite the Buddha's name, it's like sending a telegram to Amitabha saying that you're ready to come. But then, when you don't have samadhi power, your telegram is like full of static. It doesn't really come across, so the other person on the other side doesn't get it. That's a metaphor that he created. Mm-hmm. So I think when you have samadhi power, the signal goes out much stronger, and it's received much more clearly. Yeah. It's being recorded, you know that. So I have to watch my language and body language. Yeah, Yes.
she probably didn't have the supporting karma necessary either. It is true. If you recite the Buddha's name, the reason this woman recited the Buddha's name because she believed part of it. She believed in rebirth, but the other part is that there's a clear advantage. It relieves her pressure, the pain. It gives her. It distracts her mind from the pain. It has that function. Cái lý do thứ nhì là lý do khác nữa là khi mà cái bà này bà niệm Phật như vậy, mặc dù bà có từ cái lòng tin là có cái vãng sanh, muốn cầu với vãng sanh, thì thiệt ra cái thực tiễn, cái lời thực tiễn nhất á, đối với bà là khi mình niệm Phật như vậy nó bớt đau, tâm nó bớt đau. 所以法师说，他念佛的时候呢，就是说，在他快走之前，可以帮助他，会给他一个力量，帮助他觉得比较不疼痛。Okay, and the other part where this is the Buddhist belief, the Pureland Dharma is that it actually the analogy is a telegram. You need to inform Amitabha Buddha that you want to go to his Pureland. If he doesn't know, he can't come and greet you. 而另外一部分就是说，当你在念佛的时候，你等于是在跟告诉佛说你想要去净土。那如果说你的定力不够的话，你是没有办法传递到这个讯息。Đây là một cái ví dụ khác mà rất nổi tiếng bên cái pháp môn Tịnh độ. Là pháp môn Tịnh độ nói rõ ràng lắm, quý vị muốn vãng sanh á, một trong những điều kiện vãng sanh quý vị có thể đánh cái điện tín niệm Phật, giống như đánh cái điện tín mà niệm Phật mà đúng á, nhập được cái niệm Phật tam muội đó, đánh được điện tín á, thì điện tín mới tới tay được ngài A Di Đà Phật, phải tới tay ngài A Di Đà Phật, ngài A Di Đà Phật mới biết rồi mới tới đón quý vị mới về được. Còn nếu mà ngài A Di Đà Phật mà không biết á, thì ráng mới chịu, không tới đón đâu, phải rõ ràng như vậy. Okay. Yes. That's the other part I'm coming to. That's very good. Excellent. Now you explain that. This is why I feel that you can help work on that booklet for that reason, because I'm explaining this for a long, long time. You need to understand. The other part is why is that if she cannot recite the Buddha's name, if she's obstructing from being able to enter the samadhi to recite the Buddha's name, this could happen to any of us. Quý vị phải nhớ như vậy nè. Quý vị có thể niệm Phật, có định lực để niệm Phật tam muội được, nhập được cái tam muội đó. Nhưng điều nhiều khi cái nghiệp chướng nó tới, thành quý vị bì nó cản trở, thành không thể nào nhập định được. Làm sao bây giờ? Okay. Thì cái trường hợp thứ nhì á, là mặc dầu mình không thể nhập được cái tam muội, nhưng để mình có được cái phước. Okay. So this is where the aiding practices come in. This is where even though you may not be able to enter samadhi or be obstructed from entering samadhi, the second part of the Dharma door comes in. The other aspect is that your blessings, you have rebirth blessings. You have enough rebirth blessings. Cái phần thứ nhì là quý vị đủ cái phước vãng sanh. Okay. Whether it's coming from you or coming from someone else who gives you the rebirth blessing, cái vãng sanh, cái phước vãng sanh có thể là quý vị tự có lấy, hoặc quý vị người khác có, người ta cho quý vị. How do you give rebirth blessing? You just say, here, it's my money. It's that simple. I want to give you. Like I explained the woman's husband yesterday. I said, you should be grateful for the nun here because that through her that you have the rebirth blessings. She has at least she gave you the rebirth blessings. This is how you get to encounter another means besides reciting Buddha's name yourself. We have a different Dharma where we help you recite.
Okay. Thành ra cái phước nó quan trọng ở đó. Ngày hôm qua tôi nói với cái ông chồng kia, ông biết là cái này ông phải biết cảm ơn cái ni sư này. Tại cái ni sư này là cái người có cái phước vãng sanh. Thành ra bà cho cái bà vợ cái phước vãng sanh. Tại cái phước đó nó hiện ra bằng cách có thể tới cái chùa này để tìm người khác giúp mình niệm Phật. OK。接下来再讲的，他说的一点就是他的福报。那法师就说，他的福报如果有足够的福报的话，不管就是可能是别人给你的，或者是自己有的。So you ask me, in summary, if you ask me, I feel that rebirth blessings are critical for rebirth. Thành đối với tôi, nếu quý vị nói thêm một tí, nói quý vị nghe, cái bản tâm tôi tin rằng cái phước vãng sanh một cái phước cực kỳ quan trọng. Because that's your saving grace. It's your best insurance policy. Who's writing the insurance policy? Oh, there you go. Now you. I was going to ask the next question. Since you helped Jimmy with his part, why don't you talk about the insurance? I'm sorry? Since you helped Jimmy with his chapter, why don't you speak a little bit about buying the insurance? About what? About buying insurance. Buying insurance? I thought you were writing an insurance. I am, but I want to get some insight. Okay, go ahead. 法师就说，所以说你要给他这个有这个往生的福报的话，insurance 就是好像给他一个保障这样子。I'm talking, when we talk about buying insurance, we're talking about people in the know. Right? You're wise enough to know, to understand how to utilize insurance. Khi mà nói mua bảo hiểm á, thì tôi đang nói những cái loại người mà you being too noisy. You're being too noisy, then people cannot hear my dharma. Okay? Thank you. See how quickly he adjusts? Just like that. It's very alert mind. This is what's so impressive about this boy. I speak highly of him. He's my boy. Are you my disciple yet? Are you my disciple yet? Yes, I think so. You were the Wu. Ru Wu. Remember Wu? You know what Wu means? Wu means nothing. Okay, very good. See, he doesn't get it yet. Someday you will. The people who understand about insurance are the people who are smart, who know. Okay. What do they know about? They know about the dangers. Cái người mà biết mua bảo hiểm là cái người có cái sự khéo léo ở trong. Biết khéo léo cái gì? Biết sự nguy hiểm. Okay? They want to hedge against the dangers. I just making it up as I go along, Randy. Now you ask. Okay, it's not I prepared this. Tôi đang chế cái này ra, tại ông hỏi tôi phải chế ra thôi. So my speech varies depends on what I eat for lunch. So tôi hỏi thì tôi vừa nói vừa chế tiếp thôi. Okay, là cái người này mua bảo hiểm để tránh những cái nguy hiểm. In life, you buy insurance against catastrophes, right? Trong cái thế gian này mình mua bảo hiểm, vì mua xe hơi, bảo hiểm xe hơi, bảo hiểm nhà cửa, bảo hiểm động đất là quý vị muốn bảo hiểm chống lại những cái tai họa. Okay? In cultivation, in true life, the worst catastrophes for you are to fall into the three evil paths. Trong cái giới thế giới linh thiêng đó, cái mà tai họa nhất mà quý vị có thể gặp được đó, là bị đọa vào tam ác thù. 所以法师说，你这个买保险在生活上呢，就是说你
要防止你有意外重大的事意外。那而在佛教就是说你不要堕入这个三恶道。Agree? This is the most dreadful thing. If you understand about Buddhism at all, one of the tenets of Buddhist teaching is that do not fall into the three evil paths. 那这是佛教里面讲的很重要的一点。Thì quý vị biết một trong những cái điều dạy Phật giáo rất rõ ràng là chúng ta phải tránh đọa tam ác thú bằng đủ mọi cách mà tránh cái đó. That's a catastrophe in Buddhism, because once you fall, you will not be able to get out for a long, long time. You'll be stuck for a long, long time. 因为你一旦堕入三恶道，你会在那边很久，很难出来。So, for example, we have many Buddhist dharmas who teach you how to do that by insurance, okay, so that you don't fall. For example, one of the dharma is that you make images of Erstwhile Bodhisattva. Hạng như có những cái pháp bên Phật giáo để giúp quý vị tránh đọa tam ác thú, chẳng như tạo những cái hình tượng ngài về Địa Tạng Bồ Tát. We just finished explaining the Amitabha Sutra. That's one of the dharmas being explained. You make images of him, you will not fall in three evil paths. Okay? 所以其中还有一个佛教还有一个法门，就是比如说你做这个地藏菩萨的像。Let me clarify for you. When you make images of him, you are planting seeds for you not to fall to the evil path. Do not take those sutras literally. Don't go and draw a picture of Erstwhile Bodhisattva and say, I will never fall again. Forget it. Okay, it doesn't work like that. Buddhism is not that cheap. You are that cheap, but Buddhism isn't. Okay? So you plant the seeds for that. Another form of buying insurance is that you take the 5 precepts. 所以说法师说解释就是说，不要以为说你是不会堕，而是說你種下那個不會墮的種子。那另外一個方法就是受戒。Một cái phương pháp khác là thọ ngũ giới, giữ ngũ giới, để không đọa. Okay. But however, that is still pretty narrow form of disaster planning. Nhưng điều quý vị nghe này, nghe cho rõ này, cái đó là vẫn còn cái nhìn. Don't make any noises. Please. Đừng có cái đó là vẫn còn cái cách mà tránh cái tai họa nó vẫn còn hơi eo hẹp. Tại vì quý vị mới thoát khỏi vào cái tam ác thú thôi. Okay? In Buddhism, the better way to buy insurance is not to fall into the reincarnation wheel again. Cái mà tai họa mà người mà trình độ mà cao hơn một tí nữa đó. See, when we talked about the 3 evil paths, we're talking about the coarse form of disaster. Cái tai họa của tam ác thú chỉ là cái loại tai họa thô thôi. Cái tai họa mà nó vi tế hơn một tí là cái tai họa mình bị luân hồi trong này. A much more subtle form of catastrophe in Buddhism is to revolve in the wheel. 所以说我们在讲说这个佛教里面比较不好就是堕三恶道。Why is it considered a subtle form of catastrophe? Tại sao mình gọi cái đó là một cái loại tai họa mà nó vi tế? Tại sao như vậy quý vị biết không? You fall to the animal realm, to the hungry growths and the hells, you suffer, you know you're suffering. Lúc quý vị đọa vào tam ác thú, quý vị khổ, quý vị bị tra tấn này, quý vị đói này, quý vị bị hành hạ này, okay? Quý vị bị người ta bỏ bê mình này. Thì quý vị biết mình đang khổ. Còn khi quý vị luân hồi, quý vị khổ mà quý vị không biết quý vị khổ. What happens in contrast when you revolve in the wheel, when you're human, you're suffering and yet you don't realize you're suffering. So it's a much more subtle form of catastrophe to fall to the human realm.
所以法师说，就是说堕三恶道以及是比所以做人是比较好一点，没有受那么多的苦。因为跟三恶道比起来的话，你其实是在受苦，但是你并不知道。Okay, any questions about that? Ai thắc mắc gì chưa? Is that clear? It depends on which level you are. If you're worried about the threefold path, okay, then you still have the course form. This by insurance I'm talking about in the Pureland Dharma door is that this is an insurance against reincarnation. Because we consider you to be superior blessings, superior people with superior blessings. Okay? Tại cái người mà tu pháp môn tịnh độ mà chúng ta đang dạy đây là cái người có thường căn, họ sờ luân hồi, họ phải biết sờ luân hồi, cái luân hồi nó còn nguy hiểm không khác, đối với họ không khác gì cái tam ác thú ấy. Okay? They fear reincarnation because it's extremely dangerous. They have zero control whatsoever. Mình thiếu cái tự chủ. Mình còn luân hồi, mình hoàn toàn mất cái tự chủ của mình. Meaning that disaster can occur and there's nothing we can do about it. Không tự chủ nghĩa là sao? Là khi mà tai họa nó xảy ra, mình hoàn toàn mất cái tự chủ. Mình không biết khi nào nó xảy ra hết. Okay? Any questions? 所以为什么要用买保险来做比喻？就是说，它可以帮助你Okay. 有保障你这个不要轮回的这个保障。Any questions so far? Ai thắc mắc gì không? There's one more level. Có một trình độ thứ ba nữa. Okay? The third group of people who even have more blessings. Cái nhóm thứ ba này, cái nhóm người còn có phước hơn nữa. They, I know, it's just like, it's a flip like this. This guy is incredible. Just a few minutes ago, he's bugging me. Now he's just like passed out. It's incredible. This, he's able to let go just like that. This is what children are able to let go, do that adults cannot. Tức cười với sợ quý vị, có đứa con nít đây, quý vị ở đó dưới mấy người khác không biết á, cái chùa này có thằng nít nó tới nó ngồi nó chơi với tôi nãy giờ, nó khèo mình hoài. Rồi khi mà không cho nó chơi nữa, nó hết chuyện làm, nó chán, nó ngủ như vậy, nó phá với ngủ nó cách nhau chừng này, nó như trở bàn tay vậy. Đây là con nít nó làm được, người lớn làm không được. Đặc biệt không? That's kung fu. Cái đó là công phu đó. You're able to let go. Just like that. You drop it. I mean, this is what Master Hằng Xiển used to be able to do himself. Lúc trước thầy Hằng Hiển cũng làm như vậy đó. Làm xong tới lúc ngủ là ngủ như vậy đó. Ngủ ngay lập tức. It's a gift. Okay? And if he keeps on chasing girls, he's gonna lose it very quickly too. Never mind. Okay. Third group of people, going back to the third group of people. What's the third group of people? The third group of people have even more blessings. Cái nhóm thứ ba này còn có nhiều phước hơn nữa. Okay. How are they blessed? Tại sao họ có phước? They realize that they want to cultivate because they are not willing to wait to obtain rebirth. Cái nhóm thứ ba này có nhiều phước trên độ là muốn tu, tại vì muốn giải thoát ngay bây giờ này, không muốn đợi tới vãng sanh. They want to obtain liberation right now. They're not willing to wait for rebirth even. It's too late, too long, it takes too long. Nhóm thứ ba này, cái nhóm mà muốn đắc cái vãng sanh ngay lập tức, muốn được giải thoát ngay lập tức, chứ không muốn đợi đến đắc vãng sanh. These are superior people.
所以法师说第三组的人呢，就是他们是想要修行，因为他们不愿意等往生太久了。They have tremendous wisdom. Cái nhóm người này đó, vừa có phước vừa có huệ. Not only are they wise, they also have tremendous blessings as well. 他说他们的智慧很大。That's why they want to cultivate to obtain liberation right now. 因为他们现在就想要离苦。So far, so good. Okay, so they cultivate. They aim right now is to end the suffering. They're not going to wait. 他们现在就要了他们的苦。However, they have enough wisdom to realize that things could go very wrong. Cái nhóm này cũng có đủ cái trí huệ để mà biết rằng cái tai họa nó có thể đến. Okay, that's called wisdom. Cái đó gọi là cái Randy. That's why it's called wisdom, because you know that catastrophes can come at any time to anyone. Cái tai họa nó có thể đến với bất cứ người nào, bất cứ lúc nào. Nghe rõ ràng. It's very careful. Catastrophe can arrive at any time to anyone. Don't be so sure of yourself. The more you're sure of yourself, that's when catastrophes come. 他说他们也了解到说意外是随时都会发生的。And that's why they decided to buy insurance against catastrophes. They said, I'm going to shoot for liberation right now, but just in case, if something goes wrong, I don't make it, at least I will obtain liberation next lifetime. 所以他们才决定就是買這個保險，然後就是說，如果真的發生什麼事情的話，至少他下一世是可以往生的。Thành ra cái người này có đủ trí huệ mà biết rằng mình muốn giải thoát, mình muốn liễu cái khổ mình ngay bây giờ này, muốn đời nữa. Nhưng đều có thể là mình liễu không kịp, hoặc có thể cái tai họa có thể xảy ra trước khi mình thoát được. Thành ra họ mua cái bảo hiểm để mà nếu như kiếp này mà không giải thoát được thì kiếp sau sẽ giải thoát được. Cái đó gọi là cái bảo hiểm. Okay? Any questions? And then when you write these things here, your part of the story, you should assign something to text as well. That he's here. Yeah, he loved that. Maybe you give him 2 chapters, 8 pages, or 12. Just assign any 2 of them, Randy. Okay, just pick a 2 and put his name in it, and he'll figure it out. We decide for you. That's what happens when you're absent on the major decisions. Yeah, see, he's no shrinking violet as others would put it. Yeah. Okay, and when you do these things, by the way, what I encourage you to do is to find an anecdote, because nothing illustrates the point better than giving an anecdote. Okay. Any questions, comments? Kiên thắc mắc gì không? You're not translating? Talking, okay. No, nothing. You need to translate. Huh? I lose track of what I talked about. Questions? I have 5 minutes. Does it help with the buy insurance? Okay, then we assign another chapter to Randy because he's done with that chapter already. Assign yourself another one.
You cannot tell people to buy insurance. You have to explain it sideways so that they decide for themselves. Okay. So rebirth is a form, one of the better form of insurance policies you can get for yourself. Most people want to buy the insurance after the catastrophe occurs. Yeah. That's This is wrong with the current. This is the one, and make sure you include that. This is wrong with the current way of thinking about rebirth. They approach it wrong. Okay, it's too late to buy insurance. That's why most of the insurance policy they buy will not work for them. It's too late. Okay? Questions? Very good. Okay. 398, 398. Okay. Now talking about making vows. One of the requirements of the Pureland obtaining rebirth, quý vị muốn vãng sanh thì quý vị phải lập nguyện vãng sanh. You have to make the vow for rebirth. No two ways about it. Okay. 现在讲到发愿，就是说你想要往生呢，其中一个很重要的条件就是你必须要发愿。Okay. So part of our work of the even like the booklet we're preparing, the handbook we're preparing, is that we need to explain the Dharma to them, explain the Dharma door to them. Thành mấy cái dạng cuốn sách mà tinh độ mình đang soạn bây giờ đó, là cái chùa đang soạn bây giờ đó, cái kia công đã soạn bây giờ, thì là phải cần bỏ cái thì giờ, bỏ cái sức ra, bỏ tâm huyết ra để mà giảng cái pháp cho rõ ràng. Okay, so that when people hear of the Dharma and they decide it's beneficial to them, người ta nghe cái pháp như vậy, ta hiểu cái này nó có lý, nó có lợi cho chúng ta. Then, since they bring forth the faith, that's when, after that, is you need to make the vow to take advantage of the Dharma door. Khi quý vị có lòng tin rồi, sau khi quý vị có lòng tin rồi, thì phải cái phần tiếp theo, bước tiếp theo là quý vị phải phát cái nguyện để mà lợi dụng cái phương pháp này để mà đắc giải thoát. 所以说，对我们来说，要让他们知道这个法门，让大家知道这个法门是很重要的。所以一旦大家知道这个法门以后，了解了，他们必须要发愿，才可以让他们往生。And so that's the result from being aware of the Dharma. Cái đây là cái lời, cái này nó tình xuất thân từ sự hiểu biết của cái lời của cái pháp. This is why it's critical that we need to explain the Dharma properly. Not the way that the Pureland Dharma door is being explained right now. I'm not happy about it. Okay. Khi bây giờ cái pháp môn tịnh độ đang được giảng cho quý vị đó, có nhiều cái chỗ mập mờ quá đó, thành có nhiều sự hiểu lầm, dễ hiểu lầm lắm. Mình cố gắng mình giảng cho nó rõ ràng. I'm hoping that we all invest the time, all together, not only one chapter or one or two sections. I want you to look at the entire thing as well, okay, and see that we providing a coherent picture of Pureland Dharma is about. Does it make sense, Vicky? This is what we're supposed to do. Give a cohesive picture, comprehensive picture of what the Pureland Dharma door, what it does, what it's about, and what it can do for you. Okay? So this morning, Randy asked me politely and said, Dharma Master, this morning you taught about salesmanship and persuasion. Isn't that a rather worldly Dharma? I said, yeah, it's a worldly Dharma, but we need to go through that. We need to understand that. Because sometimes you need to persuade people. You need to understand how to persuade people. Okay? You understand it now, Randy? It's important to understand the persuasive process so that even though you have the right ideal, but you still need to understand the technique behind implementing it. Okay? Because it's to others' benefit. It's not to benefit you. Then, which makes the persuasion, makes the Dharma more useful to them. Does it make sense? Be careful. That's a fine line. It's easy to flip. Like a lot of times people say, I take donations because I'm building a church or a temple. Right. When we get into that. Right.
Right. That's very good to be cautious about that. And you need to continue to practice until you no longer are worried about that. And you really believe in the ideal, and you really believe that we give our all to benefit others. Okay? And that's the driving force behind it. All right? So, I'm pointing out to you that your concern is valid, but it also indicates that your faith on the actual ideal is not complete yet. You still have doubts about maybe it still has a lot of self-benefiting things here rather than benefiting others. It's you, not the salesmanship or the persuasion process. Okay? All right. I have nothing else unless you have any questions. Hey, get up, boy. You slept enough already. You're supposed to listen to my Dharma. Look at the young lady right there. Look at her, the cute one, back. You see the one in the back. You know, you're listening. Get up. He said, Dad, look at this. Get up. See how obedient he is. It's amazing. He just morphed into a different personality. Okay, let's get up. Okay? Anything else? I will finish this later. 398.